năm gian nhà cỏ thấp lè tèn. Ngõ tôi đêm sâu đóm lập loàn. Dầu phất phơ màu khói nhạt, làn áo long lanh bóng trăng loè. Ra trời ai nhuộm màng xanh ngắt, mắt lão không vầy cũng đỏ hoàng. Rượu tiếng rằng hãy hay chẳng mây đổ lắm ba chén đã say nhàng. Bài thơ Thu Ẩm quý vị và các bạn vừa được thưởng thức qua giọng ngâm nghệ sĩ nhân dân Quách Thị Hồ.